Chào mừng quý vị thính giả đến với Radio Câu Chuyện của Rock. Những hàng me rung rinh trước gió, đứng thẳng hàng nơi đường Lý Tự Trọng, những hàng cây cổ thụ đường Tôn Đức Thắng, đường Trần Hưng Đạo, đó sẽ là những hình ảnh lưu luyến của dân Sài Gòn, là những mảng xanh yên ả mà đi đâu người ta cũng nhớ về. Kính thưa quý thính giả, hôm nay Rock sẽ đưa quý vị trở về những hàng cây me, cây dầu, là nơi hẹn hò của bao người thông qua bài viết Từng mùa mưa nắng đi qua, tác giả Nguyễn Cường. Từng mùa mưa nắng đi qua, Nguyễn Cường. Đó là mùa hè của nhiều năm về trước, lúc tôi mới chỉ là thằng bé con 11 tuổi, vừa trải qua một chuyến hành trình dài nhất trong tuổi thơ để đến với thành phố mà trước đó chỉ từng được biết qua tranh ảnh, vô tuyến và câu chuyện của những người lớn trong gia đình. Sài Gòn của buổi sớm mai thật là lẫm và bình yên, những căn nhà cao tầng san sát nhau, đường phố nhộn nhịp với người xe, dẫu trời còn chưa sáng hẳn, cây thì to và cao vút. Thằng bé con ngạc nhiên vì sao ở đây người ta dậy sớm vậy, và những hàng cây hai bên đường sao có thể to thế. Nó khác hoàn toàn với không khí buồn tẻ ở thành phố của nó, một thành phố nhỏ bé miền Trung. Nó ngồi sau tay lái người chú ruột trên chiếc Honda, chạy thật nhanh qua những con phố và dán mắt lên tàn lá thăm thẳm trên cao. Ấn tượng đầu tiên Sài Gòn để lại trong tôi đơn sơ như thế, không phải những công trình với bề dày lịch sử hay kiến trúc đặc sắc mà người Pháp để lại cho xứ sở này sau công cuộc kiến thiết Paris của phương Đông. Không phải hàng loạt tên phố, tên người đã đi vào trang sách giáo khoa hay câu ca cũ như khi người ta nhắc về Huế hay Hà Nội. Với Sài Gòn, không gian đầu tiên của thành phố mà tôi được biết, được khẽ chạm bằng trí óc non nớt của mình, chính là dưới những hàng cây cao lớn, ngay hàng thẳng lối, che phủ biết bao con đường. Như một định mệnh trớ trêu của lịch sử, gót giày viễn chinh hằng vết đau thương lên hình hài dân tộc, nhưng đồng thời cũng để lại di sản lớn lao cho xứ sở nhỏ bé bên bờ biển Đông này. Người Pháp đã phủ cái bóng của mình một quãng dài và quan trọng trong lịch sử phát triển đô thị Sài Gòn. Thành đô dần mang dáng vóc Tây Phương, cái dáng vóc vừa làm dậy nên trong lòng người dân bản xứ nỗi nhục nhằn vong quốc, nhưng cũng đồng thời đem lại nỗi kinh ngạc trước những vật chất tân thời mà trước đó họ chưa bao giờ được thấy hay biết. Nhưng không lâu sau, cái uy thế buổi đầu của văn minh phương Tây sinh ra từ đô thành ôn đới, mẫu hình của Paris với bao đại lộ dọc ngang, mà nổi bật là James Ellis thênh thang và kiêu hãnh, cuối cùng cũng đành thúc thủ trước cái khắc nghiệt của nắng gió vùng nhiệt đới. Những giống cây bản địa với ưu thế dẻo dai, hợp với thủy thổ được mang vào thành phố, tỏa bóng trên con đường bó vỉa đá xanh, ngay hàng thẳng lối tân thời, đã tạo nên chỉnh thể mới mẻ hơn và không kém phần đẹp đẽ. Để rồi qua năm tháng, chỉnh thể ấy trở nên thành dấu ấn đặc biệt riêng có của thành phố phương Nam này. Sài Gòn không có bốn mùa, nên những hàng cây Sài Gòn cũng chẳng đi kèm cảnh tượng thay lá thay hoa, ngoạn mục như bao nơi khác. Nhưng tôi dám chắc những hàng cây ấy vẫn đủ sức khơi gợi trong con người ta sự suy tư hay biết bao ý niệm lãng mạn. Ôi những hàng me chợ cũ, những hàng me phố Gia Long, những hàng me phố Tản Đà, những hàng me bầu bạn của người đi bộ về trưa, những hàng me tò mò dòm vào các cửa sổ tư gia, gửi vào đó những lá nhỏ li ti trên tóc cô gái bé, những hàng me tàn xanh sậm quyến luyến những tiếng dương cầm của ai trong vài cửa sổ vọng ra. Những hàng me Sài Gòn đã từng hiện lên một cách mộc mạc nhưng cũng đầy thi vị như thế dưới ngòi bút của Bình Nguyên Lộc. Tôi không biết có ai viết về những hàng me ấy hay hơn ông hay không, và nếu những hàng me Sài Gòn không đủ đẹp và thơ mộng thì liệu chúng có khiến ông khẳng định chắc nịch rằng tôi thương Sài Gòn vì những hàng me được không? Rồi Phạm Duy đã khiến bao nhiêu tâm hồn xao xuyến với con đường Duy Tân, cây dài bóng mát, mà chàng thanh niên Thị Thành phải ngậm ngùi trả lại em yêu trước khi ném mình vào cuộc chiến chinh chừng như dài bất tận. Hay
hay một con đường tình ta đi với lá đổ để đưa đường cho bao bóng dáng người tình Gia Long, Trưng Vương, Văn Khoa gây xao xuyến mảnh hồn của các chàng đương tuổi yêu. Hai nhạc sĩ họ Trịnh trong khắc khoải đã vẽ nên những ảnh tượng của đô thành, của sáng che em vòm lá me xanh, của mặt đường vàng hoa như gấm, mà trên đó là không gian màu áo bay lên. Vậy đó, những hàng cây Sài Gòn vút cao, sừng sững, đang bóng mát vào nhau, khiến tôi bao lần ngẩn ngơ và liên tưởng đến một vòm mái giáo đường đầy tráng lệ và thiêng liêng. Mà ở đó, mạch nguồn thơ nhạc được nuôi dưỡng và níu tâm hồn thị dân khỏi bị cuốn trôi giữa cơn lốc phù hoa, ngày ngày bủa vây đời sống. Tôi không biết, cũng không dám nghĩ đến việc Sài Gòn sẽ ra sao nếu không còn bóng dáng những hàng cây. Tôi cũng không dám nghĩ sẽ có ai nở lòng dứt bỏ chúng ra khỏi sinh cảnh Sài Gòn. Vậy mà, những hàng cây sừng sững ấy cũng có ngày thất thế trước cơn vũ bão của sự phát triển của áp lực kỹ nghệ và vật chất hiện đại. Tôi đã sững lúc lâu liền trước con đường lê lợi trơ trọi dưới nắng trời, với dãy nhà cũ phô bày trọn vẹn sự già nua, nhếch nhác khi không còn bóng cây che chở. Rồi đến khi những cây xà cừ trên đường Tôn Đức Thắng ngã xuống, tôi nghe như có cái gì đó lớn lao vỡ vụn trong tận sâu thẳm lòng mình. Con đường yên bình chở che cho nếp ẩn cư bình yên của những đời tu sĩ. Con đường đã níu tôi ngồi lại hàng giờ bên ly cà phê vỉa hè, ngắm mặt trời dần buông xuống sau vòm lá, phủ màu xanh thẳm đầy huyền hoặc lên mái ngói cũ của tu viện Cát Minh. Buồn thay, giờ lại là con đường mà tôi né tránh đi qua. Mùa hoa đầu năm nay, phố phường Sài Gòn ngập trong cơn mưa hoa đẹp đến nao lòng. Những con đường rợp một màu vàng của thảm hoa dầu khiến người ta có cảm tưởng mình đang đi trong một cánh rừng nào đấy, chứ không phải đang đi trong lòng thành phố chen chúc đến nghẹt thở. Cuộc trình diễn bất ngờ và đầy ngoạn ngục của hàng cây dầu già lão như khiến thành phố trở nên dịu dàng hơn, thị dân cũng như lãng mạn hơn. Thôi thì hy vọng những dáng hình sừng sững kiên cường sẽ còn đủ sức trụ lại với Sài Gòn giữa cuộc đổi dời chóng vánh. Cứ hy vọng mà thôi. Xin mời quý thính giả cùng trải lòng với cách đếm nắng trong mưa của tác giả Trần Thị Linh với Người ngồi đếm nắng đông mưa. Người ngồi đếm nắng đông mưa. Có những lúc ngày như không muốn đến, còn đêm thì trằn trọc kéo dài như đàn bà vật đẻ, vạn vật như tan biến trong màn đêm u tối. Dù đèn vẫn sáng, gió vẫn lay và tivi vẫn ra rả bản tin thời tiết, chỉ ngồi mông lung nhìn qua ô cửa sổ, chẳng biết mình mong chờ gì. Mặt trời nặng nhọc nhô lên phía sau tòa cao ốc đối diện, như người đau khớp kinh niên, khó nhọc từng bước trên bậc thang cao ngất. Bên dưới tòa nhà khổng lồ là một bãi cỏ, một khu đất đã quy hoạch đang chờ đầu tư, như ngàn vạn khu đất khác ở thành phố đang ngày đêm vật vã thành đại đô thị này. Những lúc như vậy, tưởng như cái thời khắc ánh sáng nhô lên sau tòa nhà kia kéo dài hàng thế kỷ, vậy mà chỉ tích tắc, chìm trong lơ đãng, chỉ đã thấy mình ngồi trong nắng. Cái nắng sớm mai là nắng màu gì? Trong những giờ phút đầu tiên của ngày mới, chỉ thường thấy nắng mang vẻ xanh xao lặng lẽ, một màu trắng xanh thật nhạt, pha trộn giữa màu xanh lá non và xanh lam sương khói, nhuốm thêm sắc non tơ yêu kiều của màu hồng đào. Cái nắng đó luôn làm chị nhớ tới thời xưa lắc lơ, mỗi sớm thức dậy rút mặt và hít hà trong đám tóc non tơ của con gái để nghe tiếng nó cười khanh khách. Không hiểu sao chị luôn thấy những tia nắng đầu tiên của ngày mới trong đám tóc tơ mềm mại ấy. Dường như theo năm tháng, đêm ngày càng trở nên dài hơn và chị hóa thành người đàn bà mê nắng từ bao giờ không biết. Sáng nào cũng vậy, nắng chậm rãi và uyển chuyển men theo những tầng ban công của tòa nhà đối diện. Tầng 25, 24, 20, 15, 10, 8, 6,
không theo một quy luật nào cố định, khiến trò chơi mà chị đặt tên là đếm nắng trở nên đầy cuốn hút và khác biệt mỗi ngày. Khi nắng xả xuống bãi cỏ đầy những bông lau trắng và ẩn mình trong đó, thì chị biết rằng nắng sắp đổi màu. Với riêng chị, chẳng có nơi nào nắng mang nhiều sắc màu như nắng Sài Gòn. Và đếm nắng riết rồi thì chị thấy nắng như một người bạn không thể thiếu trong cuộc đời. Người ta nói Sài Gòn hai mùa mưa nắng, nhưng với chị phải nói là Sài Gòn muôn màu nắng vạn màu mưa mới đúng. Người ta có xuân hạ thu đông thì Sài Gòn cũng có nắng hồng, nắng xanh, nắng vàng và nắng đỏ. Mà những sắc nắng ấy chẳng cần phải chờ mùa như ở nơi khác. Một ngày có khi có tới 3 màu nắng, để rồi lại có những tháng nắng chỉ duy nhất một màu. Không biết đằng nào mà lần, đếm xong rồi quên, quên rồi lại đếm. Ở Sài Gòn, nắng đi trên phố như người quen, lúc thân thiết gặp nhau thì chào hỏi tưng bừng, tình thương mến thương, cùng nhau một đoạn vu vơ. Khi giận hờn thì ngoảnh mặt ngó lơ, hay róng riết sổ sàng. Đôi khi nắng Sài Gòn giống hệt tiểu thơ Sài Gòn, chân chất đó mà cũng đỏng đảnh như con cá cảnh ngay được. Nàng khoác áo vàng, nàng thay áo trắng, chẳng hài lòng với vàng với trắng. Nàng mặc áo xanh, nàng đội áo tím, rồi cũng chẳng hài lòng với tím với xanh. Nàng diện đầm hoa long lanh trong suốt, như tơ như khói, mang theo chút lãng đãng của trắng, rực rỡ của vàng, nồng nàn của tím và tươi mới của xanh. Bóp đầm, giày cao gót tự tin trên phố là nắng đó. Những ngày gần đây, chẳng hiểu giận gì mà nắng đỏ chao chát từ sáng tới tối. Người cứ lây hoay trốn nắng né trời, dù vẫn là mây bay, gió vẫn lượn, vậy mà nắng vẫn cứ ngày ngày châm chích nỗi giận hờn vào thịt da người. Mà đâu phải chỉ có nắng Sài Gòn đổi sắc, bản đồ thời tiết hình chữ S cũng rực rỡ một màu đỏ. Ở cả xứ trời Tây xa xôi, nắng cũng đùng đùng nổi giận, người đổi màu áo cho rừng, cho sông, cho phố và đổi luôn màu của nắng. Thênh thang trong xứ sở loài người, nắng bỗng trôi về đơn côi. Những buổi sáng rách làm đôi, loài người bọn họ bỗng ngồi xa nhau. Nắng trường lên phố nằm đau, đôi bàn chân nọ về lau bóng mình. Nhưng người và nắng nào có bỏ được nhau. Nắng dù mang sắc nào và người dù ở thời nào vẫn bên nhau song hành trong mối nhân duyên tiền kiếp. Đếm hết được không những sắc màu nắng phương Nam? Sự biến đổi khí hậu giờ đã lan tới thành phố này một cách rõ rệt mà ai cũng cảm nhận được. Cái gọi là đặc trưng giờ cũng chẳng còn đặc trưng nữa. Nắng mưa Sài Gòn cũng vậy. Những ngày của mùa đáng ra nắng thì trời lại đổ mưa, không khí đi vội qua những tán cây. Lúc thì ầm ầm như giành giật bon chen với đám người xe lúc nhúc trên đường, lúc như giận dữ cuốn theo những chiếc lá vàng tung hê đám bụi mù mịt, thả lên dòng người đang ôm những bình xăng hối hả chạy. Con người vốn dĩ luôn thế, hay trời đất cuốn họ theo? Có phải cái hối hả của không khí đi vội kia làm cho họ cũng cuốn cuồng đi, cuốn cuồng sống? Có những hôm trời đang chang chang nắng, những hạt nước to tròn ở đâu đột ngột rủ nhau, rào rào trút xuống những vầng me xanh trên đường. Những hạt nước rơi vội trên mặt đường nhựa như đang rơi vào một cái chảo khổng lồ và bốc hơi tấp lự ngay sau khi được nấu chín. Đi đâu mà vội quá nước ơi, mặt trời vẫn chìm chệ trên cao như chẳng liên quan. Có khi bên này cầu chói chang nắng, bên kia cầu lại sầm sập mưa. Rồi cũng đột ngột như lúc tới, những hạt nước ngừng rơi, người đi đường lại lục tục dừng xe, cởi áo mưa, đội lại mũ bảo hiểm, lại tiếp tục trôi, lại tiếp tục sống. Nhớ ngày nhỏ ở quê, mỗi nhà đều có một cái lu sành hứng nước mưa đầu hè. Tôi thích ngồi trong giọt đanh nhìn nắng khóc, theo cách gọi của tôi. Nhìn những giọt nước mắt của nắng, như những vũ công tí hon tung những cái bong bóng nhiều màu sắc trong cái lu sành nhỏ hẹp ngay trên mặt ao hồ. Khi trời tràn ngập một mùi đặc trưng tổng hợp từ hoạt chất của cây cối, xạ khuẩn và khí ozone, ở Sài Gòn rồi hiếm khi mà có được thời gian ngồi đông mưa như vậy. Càng ngày những cơn mưa hiền lành trên phố càng hiếm, những cơn mưa rào đặc trưng Sài Gòn càng ít đi, những dông lốc ngày càng một dữ dằn hơn. Có ngày trời nổi trận lôi đình, nắng chiều ném những mảng mây đen xì xì và đỏ quạnh lên bầu trời đang xanh trong.
tưởng như cả một chảo kim khí lạnh lẽo, đằng đằng sát khí sắp đổ ụp xuống trái đất trong ngày tận thế. Dông gió ào ào, quật cây nhỏ chết như ngã rạ, bẻ cành của cây lớn một cách không thương tiếc. Rồi mưa ập xuống như dòng kim loại đang sùng sục sôi, như muốn nhấn chìm phố, nuốt chửng người. Nước chảy tưng bừng trên đường nhựa trong vũ điệu bất tận của vòng tròn, như trêu ngươi, như hả hê khi hệ thống cống rãnh bất lực và phố lập tức biến thành sông trong phút chốc. Thường thì những vũ điệu mưa như thế bao giờ cũng chọn đúng giờ tan tầm, như một sự dằn mặt đám người hãnh tiến, khiến nắng mưa cũng phải thay tính đổi nết, người tiếu tích và xe rối đích, trốn mưa và tránh nước. Cũng có ngày trời sầm sập từ sáng sớm, cả bầu trời như khoác một tấm áo xám nghiêm khắc, trong một sự ngưng động đầy phán xét và đe dọa. Thế rồi gió nổi lên, ngồi trong nhà mà nghe đầy mùi hơi nước, mùi của đất ngai ngái, mùi của cỏ nồng gắt, mùi của những nguyệt quế ngọc lan, vội vàng tỏa hương như thể sẽ không bao giờ còn tỏa hương được nữa. Và ô kìa lạ chưa, nước nhẹ nhàng rơi, chẳng giống gì với vẻ mặt cau có của bầu trời trước đó. Không khí cũng không còn vội nữa, mưa Sài Gòn mà nhẹ thế sao. Những bàn tay lá lật qua lật lại trong gió, những tường vi, dâm bụt, hoa giấy, đăng tiêu, mảnh mai vương cánh tay dài níu kéo. Níu kéo gió hay níu kéo người, một giọt, hai giọt, đông mưa, đông đầy ký ức. Loáng nhoáng mưa, loáng nhoáng người, nắng khóc mang ánh vàng rơi rớt của mặt trời dán lên mặt đường, khoác cho đất trời một tấm áo mỏng tang trong suốt. Và cứ thế, có người ngồi đông từng giọt nước mắt của nắng. Từ chiều tới tối, từ tối tới đêm, mưa Sài Gòn, mưa đông ký ức, đông hết được không những hạt mưa Sài Gòn? Đó là những cảm nhận đầy màu sắc của hai tác giả về những hàng cây và nắng mưa ở Sài Gòn. Tháng này Sài Gòn đã vào mùa mưa, quý vị hãy luôn mang bên mình áo mưa và cũng không quên chuẩn bị những chiếc áo che nắng khi cần thiết. Câu chuyện mà Rock kể đến đây được tạm dừng. Để tạo động lực cho Rock làm những số tiếp theo, mời quý vị bấm like, đăng ký và share kênh của Rock nhé. Chúc quý vị có một đêm ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại.